tôi trúng số 1 tỷ, nhưng lại đúng vào tháng cuối cùng trước khi tận thế băng giá ập đến. Ở kiếp trước, tôi chỉ biết mua sắm, mỗi ngày toàn là xe sang, túi hiệu, đồ xa xỉ. Dù tận thế cực hàn đến, vật tư leo thang giá chóng mặt, thứ xa xỉ phẩm biến thành một đống rác. 10 vạn tệ chỉ đổi được một gói mì khô. Tôi không trụ nổi một tháng thì chớt ngấp. Trước mắt tôi là bão tuyết trắng xóa vô tận, chỉ chớp mắt lại biến thành phòng bán nhà ấm áp sang trọng. Cái lạnh buốt thấu xương từ đầu ngón tay truyền đến tim vẫn chưa tan đi. Đầu tôi đau như muốn nứt ra. Theo bản năng, tôi bấu lấy bóng người cao lớn bên cạnh, không ngờ lại bị đẩy mạnh ngã xuống đất. Tiểu Ninh, cô có mua không thì nói. Tôi ngẩng đầu theo tiếng nói, đập vào mắt là vẻ mặt đầy ghét bỏ của Thẩm Mục An. Thẩm Mục An đến người đàn ông tôi thầm thương suốt 4 năm. Sau khi biết tôi trúng số, anh ta bắt tôi mua nguyên căn biệt thự tặng anh. Vì muốn ở bên anh ta, tôi ngốc nghếch đồng ý. Nhưng sau khi dọn về ở, tôi chẳng khác gì bảo mẫu. Đến khi tận thế ập xuống, anh ta xúi tôi ra ngoài tìm vật tư. Đợi tôi quay về tay trắng, anh ta lạnh lùng đóng cửa, mặc kệ tôi chớt cóng ngoài trời. Cái lạnh tận xương đó, tôi đã nếm trải đủ rồi. Sống lại một đời, tôi thề sẽ không lặp lại sai lầm đó. Phải điên cuồng tích trữ, dựng hầm trú ẩn, sống sót trong băng giá. Tỉnh táo lại, tôi đứng dậy, hỏi nhân viên bán nhà, có căn biệt thự nào rẻ, xa trung tâm không? Xin lỗi chị, ở đây toàn biệt thự cao cấp. Đến nhân viên chỉ mỉm cười rồi lơ tôi không tranh cãi, lập tức quay người rời đi. Tiểu Ninh, không mua thì thôi, đừng bày trò mất mặt. Thẩm Mục An chạy theo níu tay tôi hất mạnh ra. Không mua cho anh thì thấy mất mặt, ăn bám thì sao không thấy hả? Là anh năn nỉ tôi mua cho, chứ tôi có hứng thú gì đâu. Giờ thì khỏi, anh cút đi. Nói xong, tôi gọi xe về thẳng nhà. Đến dưới lầu chợt nhớ ra còn kiện hàng chưa lấy, tôi tiện tay lấy rồi lên phòng. Vừa ngả xuống sofa, ký ức kiếp trước lại ập về. Tận thế chỉ còn 1 tháng nữa, càng sớm tìm được nơi trú ẩn càng tốt. Thành phố thì quá đông, nông thôn, nhà sát nhà cũng không an toàn. Tôi cần một nơi xa, rộng, ít người. Đúng rồi, đến trang trại, vừa nuôi được gia súc, vừa tự cung tự cấp. Nghĩ là làm, tôi lái xe đi xem vài nơi, đều không ưng. Lúc này có một đại ca tiến đến. Em gái, anh có trang trại bỏ hoang, có muốn xem không? Mắt tôi sáng lên, đi theo anh ta đến nơi. Đường vào gập ghềnh, 4 bể núi non bao quanh. Trang trại rộng hơn 1.600 m², tổng thể tôi khá ưng. Sau khi mặc cả, tôi mua lại với giá 2,6 triệu. Anh ta sợ tôi đổi ý, còn kéo tôi đi làm sang tên ngay trong ngày. Mọi việc suôn sẻ. Về nhà, tôi ăn một bữa thịnh soạn, tâm trạng nhẹ hẳn. Trang trại tuy đơn sơ, tôi không biết sửa, nhưng tôi có tiền, việc đó cứ để cho chuyên gia. Hôm sau, tôi gọi kiến trúc sư, yêu cầu rõ, phải thiết kế được như trạm nghiên cứu Nam Cực. Tôi muốn biến trang trại thành một pháo đài bất khả xâm phạm. Trong khi chờ bán vé, tôi thuê xe tải, mua than, cơm hộp tự sưởi, gạo, bột mì, hạt giống, thuê thêm người chuyển tất cả về trang trại. 3 ngày sau có bản thiết kế, tôi ký hợp đồng với công ty xây dựng, yêu cầu xong trong 1 tháng. Trong lúc họ thi công, tôi gọi cho bố mẹ, con nhớ bố mẹ quá, sang thăm con đi. Tối hôm sau, họ tới, do dự một hồi, tôi kể hết về việc trọng sinh và tận thế băng giá. Thấy tôi không giống nói đùa, cả hai im lặng. Tiểu Ninh, con không nói dối chứ? Đến bố nghiêm giọng, tôi gật đầu, mắt đỏ hoe. Ông thở dài, khổ cho con rồi. Tôi kể cho bố mẹ nghe kế hoạch xây dựng trang trại pháo đài, đưa cả danh sách đồ đã mua cho bố xem. Ông cau mày, nói nghiêm túc, phải lập lại danh sách, cái này chưa đủ đâu. Thế là cả nhà kéo nhau đến trang trại mới. Theo lời bố, chúng tôi viết lại một danh sách chi tiết: 500 bao gạo, 500 bao bột mì, hàng loạt đồ dùng sinh hoạt, một lượng lớn thức ăn gia súc, cỏ khô, vật liệu. Tôi còn mở rộng thêm một nhà kho khổng lồ để cất riêng thức ăn cho đàn gia súc. Bố còn yêu cầu công ty xây dựng đào hẳn một hầm trú ẩn dưới lòng đất, vì khi cực hàn ập tới, sống trên mặt đất là điều không tưởng. Tôi chuyển thêm 10 triệu cho họ. Họ đồng ý tăng cường nhân công, đảm bảo kịp tiến độ. Mấy ngày sau, kho bãi, hầm, nhà kính lần lượt thành hình, cả trang trại thay đổi chóng mặt. Chúng tôi cũng không rảnh tay, ngày đêm vận chuyển vật liệu, cỏ khô, đồ ăn vào bên trong. Thỉnh thoảng có công nhân tò mò, ông chủ, làm nhiều biện pháp giữ ẩm thế này để làm gì? Với lại đàn bò đàn cừu có bao nhiêu đâu, sao cần nhiều thức ăn vậy? Bố tôi chỉ cười qua la, chuẩn bị mở rộng chăn nuôi, cứ tích trữ trước. Công nhân nghe vậy thì gật đầu, tiếp tục làm việc. Đúng lúc đó, tôi nhận được cuộc gọi từ Thẩm Mục An, chuyển cho tôi 100.000. Tôi sẽ bỏ qua chuyện cô không mua biệt thự cho tôi. Tôi bật loa ngoài, bố mẹ cũng nghe thấy, ai nấy đều sững sờ. Tôi bật cười, anh nằm mơ chưa tỉnh hả? Tôi biết thừa anh toan tính cái gì rồi, muốn chia nửa tiền với tôi để đổi lấy tình cảm à? Anh nghĩ mình đáng giá thế à? Tôi cúp máy, không thèm phí lời. Mối hận kiếp trước lại ùa về. Trước mắt tôi như hiện lên cảnh gió tuyết gào thét, cái chết lạnh lẽo bao trùm. Nếu không vì hắn, tôi đâu chất thế. 7 ngày sau, nhờ đội công nhân làm việc suốt ngày đêm, hầm trú ẩn đã xong. Trang trại, pháo đài bên ngoài cũng hoàn thành. Kho dự trữ đầy ắp, cỏ khô lên tới hơn 50 tấn. Toàn bộ vật tư được dồn xuống hầm. Chúng tôi cũng mua thêm lợn, bò, cừu từ các hộ dân khác, đưa về nuôi ổn định. Chỉ khi bất đắc dĩ mới giết thịt.
vì đó là nguồn tái tạo lâu dài. Còn một tuần nữa tận thế sẽ tới, trên mặt đất vẫn còn thể hoạt động, nên cả nhà quyết định đi mua thêm chuyến cuối. Trên đường về, ngang qua quán thịt chó, ngoài cửa có một chú chó con bẩn thỉu, buồn rầu. Số phận nó có lẽ sắp định sẵn rồi. Chúng tôi thương tình, trả 5.000 tệ chuộc nó về. Chú chó như hiểu được, cứ ngoắc đuôi ríu rít bên cạnh. Thế là nhà tôi có thêm một thành viên mới. Chúng tôi đưa nó đến bệnh viện thú y kiểm tra, tắm rửa, rồi ghé 3 cửa hàng thú cưng, gom hết đồ ăn và vật dụng cho chó. Đêm đó, quay về pháo đài, đã 9 giờ. Từ nay, chúng tôi sẽ giam mình trong đây suốt nhiều ngày. Thời tiết bắt đầu bất thường, tháng 4 tuyết rơi, cả mạng xã hội xôn xao. Có người còn cảnh báo tận thế cực hàn sắp tới. Nhiều người vội vã mua áo phao, chăn bông, đồ giữ nhiệt. Giá cả tăng vọt, nhưng chưa được bao lâu, nhiệt độ đột ngột đảo chiều. Cả nước nóng hầm hập, có nơi 55 đến 60 độ. Người dân chịu khổ vì nắng nóng, nhiều nơi xe cộ phải dừng hoạt động. Trong khi cả nước vật lộn, thì nhà tôi 3 người ngồi trong hầm trú ẩn mát lạnh, vừa ăn cơm, vừa nướng thịt, vừa xem phim trên điện thoại. Sau một tuần nắng nóng, nhiệt độ hạ xuống, mọi người vừa thở phào thì một trận mưa đá khủng khiếp ập đến. Đến rồi, cuối cùng cũng đến rồi. Nhìn những hạt mưa to như viên bi, kèm theo mưa đá rội xuống, tim tôi nặng trĩu. Chính từ cơn mưa này, tận thế băng giá sẽ bắt đầu. Ký ức kiếp trước, vô số người chết cóng trong bão tuyết lại ùa về. Nghĩ đi nghĩ lại, tôi mở máy tính, viết một bài dài chia sẻ trên mạng, cảnh báo mọi người về tận thế băng giá sắp đến. Chỉ hy vọng có ai đó đọc được, sẽ còn cơ hội sống sót. Ngay trong ngày hôm đó, tôi nhận được một cuộc gọi lạ. Không nghĩ ngợi nhiều, tôi bắt máy. Tiểu Ninh, có phải cô đã biết trước những chuyện này không? Giọng nói phẫn nộ bên kia chính là Thẩm Mục An. Tôi nhíu mày, đưa điện thoại ra xa tai. Anh đang nói gì thế? Tôi chẳng biết gì đâu. Đừng giả ngay. Hôm ở phòng bán nhà, cô hỏi có biệt thự nào hẻo lánh, tôi đã thấy lạ. Giờ thì tôi hiểu cả rồi. Thì sao? Tôi cười nhạt, chẳng thèm che giấu. Một người bạn giàu có của tôi nói rồi, có thông tin trước. Nhiều người đã chuẩn bị đi châu Phi tránh rét. Cô đừng hòng lừa tôi có thông tin của cô trong tay. Nếu cô không muốn tôi tung hay ra cho cả thiên hạ biết, thì ngoan ngoãn nghe lời. Tôi im lặng, liếc nhìn bố mẹ. Bố gật đầu đến ý bảo tôi cứ giả vờ nhượng bộ. Tôi giả bộ run rẩy. Được rồi, Mục An, đừng nói ra. Ngôi nhà này vốn dĩ tôi cũng định để anh cùng ở, muốn cho anh bất ngờ thôi. Ai bảo trước đây anh lạnh lùng với tôi chứ. Ngày mai, anh tới đi. Đúng rồi, tận thế thì phải nương tựa nhau. Tôi sẽ đối xử tốt với em. Điện thoại cúp máy, khuôn mặt tôi lập tức tối sầm. Bố tôi tức giận đập bàn. Con gái, sao lại dính phải loại người như thế? Tôi cúi gằm, chẳng dám trả lời. Mẹ vội kéo tay bố. Ông đừng mắng nó nữa, giờ nghĩ cách đã. Bố cau mày, nếu hắn đến mà tung tin ra thì sao? Chúng ta không sợ vài người, nhưng nếu trên chính quyền biết, họ sẽ tịch thu nơi này thì nguy. Tôi mở điện thoại, bỏ chặn Thẩm Mục An, gửi cho hắn định vị. Đêm ấy, cả nhà ngủ không yên, chỉ mong mưa to thêm nữa, chặn đường vào trang trại. Sáng hôm sau, mưa càng lúc càng dữ dội, gió gào rít, nước ào như cả bầu trời sụp xuống. Chúng tôi thở phào, với thế này, đường núi chắc chắn bị lấp kín. Dù là Thẩm Mục An, cũng không thể tới được. Anh ngờ chưa lâu sau, điện thoại báo tin nhắn, tôi đến lưng chừng núi rồi. Tim tôi trùng xuống, nửa tiếng sau, thật đã đến nơi, dáng vẻ lấm lem, đốt súng. Vừa nhìn thấy tôi, hắn đã trừng mắt. Còn đứng đó làm gì? Mau cho tôi vào. Tôi dẫn hắn vào khu chuồng nuôi bò, cố kìm nén cảm xúc nói, từ giờ chúng ta cùng sống ở đây. Hắn đảo mắt nhìn quanh, chỉ có một tấm chăn, xung quanh toàn tiếng kêu gia súc. Hắn cau mày đầy khinh bỉ. Cô bắt tôi ở chỗ này sao? Ở đây anh ở đây. Tôi ra nhà không ngoài kia là được. Tôi quay lưng định đi, hắn chụp lấy tay tôi. Cô định ở đâu? Tôi chỉ về căn nhà tạm công nhân dựng hôm trước. Hắn đảo mắt, rồi nở nụ cười dạ là, Tiểu Ninh, thôi thì để cô ở đây, tôi qua căn nhà tạm kia cũng được. Chính là câu này tôi muốn nghe. Thế là tôi dẫn hắn sang căn nhà nhỏ. Bên trong chúng tôi đã chuẩn bị sẵn ít vật tư để hắn an phận. Phòng đơn sơ nhưng sạch sẽ, đủ ấm áp. Hắn nhìn quanh, gật gù hài lòng. Tôi cố tình giúp hắn cởi áo, định tiện tay lấy điện thoại. Hắn hất mạnh tay tôi ra, ánh mắt chán ghét. Tránh xa ra, người cô toàn mùi phân bò. Tôi cứng họng, đành quay về hầm trú ẩn. Tôi im lặng quay về pháo đài. Ba mẹ đứng sẵn ở cửa, nghe tôi kể không lấy được điện thoại. Bố vỗ vai tôi, không sao, hắn tự nhốt mình trong kia thì chẳng dám hé lộ gì đâu. Chúng tôi liền khóa chặt cửa chính. Loại cửa chống trộm cao cấp này, không mở từ bên trong thì hắn chẳng bao giờ thoát ra được. Xong xuôi, chúng tôi chui xuống hầm trú ẩn. Mưa vẫn rơi không ngớt. Mình thấy an lòng lạ lùng, dù trong lòng rực một ngọn lửa. Vì chuyện kiếp trước của Thẩm Mục An, đời này mình nhất định sẽ bắt anh ta trả gấp trăm lần. Kiếp trước khi chết, mình còn chưa kịp xác định bố mẹ có an toàn hay không. Đó là điều hối tiếc lớn nhất. Kiếp này, mình thề nhất định sẽ đưa bố mẹ cùng mình sống sót trong căn phòng ấm giữa mùa lạnh khủng khiếp. Trước khi ngủ, mình vẫn lướt điện thoại, tin về cơn mưa như chút phủ kín hết các trang. Có thành phố bị ngập nặng, ông Tô trôi nổi trên mặt nước, nhìn như sông nhào vào phố. Mình biết cơn mưa này sẽ còn kéo dài nửa tháng sau mới là màn lạnh đến thở ra khói. Đó mới thực sự là cực lạnh, là ngày tận thế. Sáng hôm sau, mưa càng dữ dội hơn. Mình đi tới cửa nhà Thẩm Mục An, gõ cửa. Anh ta mở cửa, nhìn mình với vẻ khó chịu,
rồi nói, làm gì vậy? Mình cố nài nỉ, khẽ ôi, Mộc An, mình đói, cho mình một hộp cơm tự hâm được không? Anh ta cau mày, hét, cút đi, rồi một tay đẩy mình ngã. Đừng có rảnh rỗi mà gõ cửa nhà tao nữa, đó thì cùng bò cùng Kiều ăn có đi. Anh ta còn trợn mắt, còn gà nữa không? Nó đẻ thì ăn chứ. Nói xong, Thẩm Mục An đập cửa mạnh, đóng sầm lại. Mình bơ vơ trở về, bố vội đưa cho mình một cái bình sưởi tay ấm. Con gái, mình có thể mặc kệ hắn được không? Bố hỏi, mình lắc đầu, quyết tâm trong mắt, không được. Nếu mình không đòi lấy thực phẩm từ hắn ta sẽ nghi ngờ. Khi hắn ăn sạch đồ dự trữ, cái ngày cực lạnh tới, chúng ta sẽ chẳng còn lo lời đe dọa của hắn nữa. 2 tuần trôi qua, mình để ý, mỗi ngày mình đều thẳng thắn đi vòng quanh cửa nhà Thẩm Mộc An, cố tình không gây chú ý. Lúc đầu anh ta còn nói vài câu, nhưng lâu dần thì lười ra mà đối mặt. Rồi một sáng mình thức dậy, nhìn ra cửa sổ, trời đỏ rực một cách lạ lùng, mưa có dấu hiệu nhỏ lại, mạng vẫn còn hoạt động. Nhưng nhiều tòa nhà ở thành phố bị nước nhấn thì sẽ ngập đến tầng 3, tầng 4. Qua một ngày, mưa tạnh hẳn, lúc mọi người hy vọng ánh nắng sẽ trở lại thì buồn thay, nắng không hiện lên. Ngày tiếp theo, trời rơi những bông tuyết li ti, rồi càng lúc càng lớn lên, cuối cùng là những lớp tuyết nặng như lông ngỗng rơi xuống. Thế là cực lạnh thật sự ập đến. Đêm gió hù, cành cây quằn quại như những móng vuốt của thú già khô, vươn lên trời, thét lên nỗi tuyệt vọng. Sáng hôm sau, tuyết đóng dày, mẹ mình vắt cho một ca sữa bò đun sôi, bố mẹ mình và mình mỗi người một chén uống cho ấm bụng. Dù là giữa cực lạnh, có điều kiện thì vẫn phải giữ sức khỏe chứ. Mấy ngày sau, tuyết vẫn chưa có dấu hiệu dừng. Kiếp trước mình đã bị đóng băng trước ngoài kia, may mà được sống lại, nên lần này mình không để chuyện cũ lặp lại. Bỗng một tiếng rất nhỏ vọng lại ở bên cửa sách 2 lớp, nghe như ai đó lầm bầm, Tiểu Ninh, mở cửa đi, tôi biết cô còn sống. Mình chồm ra cửa quan sát qua camera ra cửa, thấy Thẩm Mục An trông dã rời, 2 tay ôm ngực, mặt tím tái vì lạnh, vì chẳng có áo khoác, anh ta cứ khom lưng mà run. Mình gọi ra, bên trong mùi khó chịu quá, không hợp cho anh. Thẩm Mục An giọng nài nỉ, Tiểu Ninh, đừng láo, cho tao vào đi, tao biết mày có đồ, tao thấy khói từ lều nhà mày rồi. Mình cười khi trả lời lạnh lùng, lúc trước anh không cho tôi đồ, bây giờ anh nghĩ tôi sẽ mở cửa cho anh sao? Rồi mình đóng chặt cửa thứ 2, không thèm nghe tiếng quát tháo bên kia nữa. Thẩm Mộc An đập cửa, tiếng gõ vang bần bật, nhưng nhà mình cách âm tốt, bố mẹ chẳng hề tỉnh, cậu ta đập giết cũng chỉ mệt thêm. Ngày qua ngày, Thẩm Mộc An cứ đến, đập một trận rồi đi. Ở ngoài trời nhiệt độ xuống tới âm 40 độ, ngay thần cũng phải chịu. Lúc nào cũng vậy, anh ta lại nài nỉ, Tiểu Ninh, cho tao vô đi, mày nói thích tao, mày bớt lạnh, chứ tao lạnh lắm rồi. Mình mở hé cửa, mặc bộ áo bông dày, nhưng vừa mở thôi, một cái chậu nước lạnh, bốc mùi săn bò mới tinh, lại được đổ vun vút lên mặt anh ta. Tiểu Ninh, mày, Thẩm Mộc An rú lên, nhìn thấy bố mẹ mình trang bị đầy đủ, cầm 2 liềm trong tay, anh ta cứng họng. Bố mình nhìn nghiêm, mặt đăm đăm như con quỷ lạnh, nói nhỏ, đã chịu lâu rồi. Thẩm Mộc An lúng túng, quỳ xuống, cố thanh minh, chú ơi, dì ơi, cháu là bạn trai của Tiểu Ninh, chúng cháu chỉ cãi nhau thôi, đừng đuổi cháu ra ngoài. Nhưng lời nói của anh ta trong cái không khí buốt tới xương, chỉ như tiếng gió lạc, chẳng có ai tin. Mẹ tôi nhìn hắn như nhìn một kẻ ngốc. Mấy hôm nay chúng tôi đều ở đây, khi anh không cho con gái tôi đồ ăn, đuổi nó ra ngoài, chúng tôi ở trong pháo đài nhìn rõ một hết cả. Nói xong, mẹ tôi đóng sập cửa, chặn Thẩm Mộc An ở ngoài. Có lẽ vì bố mẹ tôi ở đây, hắn không dám đập cửa nữa. Cụt hứng quay lại căn nhà nhỏ bên cạnh. Cuộc sống của chúng tôi khá đủ đầy. Mỗi sáng cả nhà đi dọn dẹp, vắt sữa bò, nhặt trứng gà, trứng vịt. Thời gian thoát cái trôi thêm 1 tuần, nhiệt độ tụt nhanh xuống âm 50 độ. 1 tuần nay Thẩm Mộc An không xuất hiện nữa. Tôi thậm chí còn nghi ngờ hắn đã chết. Nghĩ vậy, tôi và bố đến cửa phòng hắn, đẩy cửa vào, phát hiện Thẩm Mộc An đã bất động nằm trên giường, mắt nhắm chặt, không còn hơi thở. Kẻ kiếp trước khiến tôi bị chết cóng, kiếp này cũng chết theo đúng cách đó. Tôi nhặt lấy chiếc điện thoại của Thẩm Mộc An, cùng bố quay về hầm trú ẩn, sạc pin cho điện thoại, muốn xem hắn có lộ ra thông tin gì về căn cứ không. Mở máy, tôi kiểm tra bạn bè, nhóm chat và nhật ký trò chuyện. Hắn chỉ khoe vài tấm ảnh tự sướng, nhưng không hề tiết lộ địa chỉ. Tôi mới yên tâm. Thời gian nhanh chóng trôi thêm 1 tháng, nhiệt độ đã vượt âm 60 độ. Nhiều kẻ không có đồ ăn bắt đầu cướp bóc từng nhà, thậm chí giết cả chủ nhà để lấy làm lương thực dự trữ. Tận thế giá lạnh đến, nhân tính hoàn toàn sụp đổ. Cả nhà tôi co ro trong hầm trú ẩn, nhìn tin tức trên điện thoại, càng thêm cảm thấy may mắn vì đã rời xa thành phố. Nơi ồn ào xưa kia giờ thành địa ngục. Lại thêm 2 ngày nữa, camera giám sát hiện ra một đám người. Đi đầu chính là người đàn ông từng bán trang trại cho tôi. Bên cạnh ông ta còn có một người phụ nữ và một đứa trẻ đang khóc thút thít. Có ai không? Cầu xin hãy cứu chúng tôi đi, vì đứa nhỏ này mà thương xót. Tôi và mẹ trong lòng thấy chạnh lòng. Quay sang nhìn bố, bố nghiêm giọng, trong tận thế này, lòng người khó lường, ai biết họ có phải bầy sói khoác da người hay không.
Để an toàn, tốt nhất đừng cho họ vào. Tôi và mẹ vừa định gật đầu thì tiếng khóc của đứa bé càng lúc càng lớn. Cặp vợ chồng ngoài kia cùng những người khác quỳ rạp xuống, hô to cầu cứu. Tôi thực sự không nỡ, khẽ hỏi bố, hay là mình chỉ nhận đứa bé thôi, còn những người khác thì không? Thêm một cái miệng ăn cũng chẳng tốn bao nhiêu. Bố tức giận hậm hực, nhưng cuối cùng cũng chịu nhượng bộ. Tôi cẩn thận hé một ông cửa sổ nhỏ trên cửa chống trộm, nói vọng ra, chúng tôi cũng không có nhiều đồ ăn. Xin lỗi, không thể nhận hết mọi người, nhưng đứa trẻ thì vô tội, chúng tôi đồng ý nuôi nó. Cặp vợ chồng kia nhìn nhau, vội gật đầu. Phải, chỉ cần con còn sống, chúng tôi ít sống thêm vài năm cũng không sao. Tôi dặn, mọi người đứng xa ra, chỉ để gia đình ba người các người lại gần. Tôi sẽ mở cửa đưa tay nhận đứa bé. Người đàn ông kia chạy vài bước, nói chuyện gì đó với những người phía sau. Họ dùng ánh mắt mờ tối nhìn về phía căn cứ, rồi lặng lẽ lùi xa. Tôi yên tâm hơn, mở khe cửa, đưa tay ra nhận lấy đứa nhỏ. Đúng lúc đó, gương mặt hiền lành của người đàn ông kia bỗng biến đổi dữ tợn. Hắn túm chặt lấy tay tôi, lôi mạnh ra ngoài. Tôi chưa kịp hét, một con dao đã kề sát cổ. Bố mẹ tôi kinh hãi. Các người làm gì thế? Thả con cái tôi ra. Người đàn ông gầm gừ, mở cửa cho chúng tôi vào, bằng không con cái người sẽ chết cóng cùng chúng ta. Lúc đó tôi hối hận tột cùng, đáng ra nên nghe lời bố. Trong tận thế làm gì còn nhân tính. Tôi đã chết một lần, sao lại phạm sai lầm này chỉ vì một đứa bé? Những người khác cũng ùa lên. Bố mẹ tôi chẳng còn cách nào, đành mở cửa cho họ vào. Người đàn ông dẫn đầu giọng hung hăng, mau đưa chúng ta đi tìm đồ ăn, chúng ta đói mấy ngày rồi. Cả nhà tôi trao đổi ánh mắt, rồi dẫn họ vào trong. Tới gian bếp, bọn họ thấy ít lương thực thì điên cuồng cướp lấy. Nhân lúc ấy, cả nhà tôi ôm lấy đứa bé, chạy nhanh xuống hầm trú ẩn. Bố khóa chặt lối vào. Đây là hệ thống an ninh thông minh mà ông đã yêu cầu lắp từ đầu, để phòng đúng trường hợp này. Thực ra phía trên chẳng có gì nhiều, chỉ để vài ổ bánh trong bếp. Từ lâu chúng tôi đã chuyển xuống hầm sinh sống. Bọn họ cướp phá, nhưng sớm phát hiện chúng tôi biến mất. Tìm một vòng, chúng thấy cửa hầm, nhưng không tài nào mở được. Mệt mỏi, một số người tìm tới đống cỏ khô, chùm lên người rồi ngủ thiếp. Chúng tôi nhìn nhau cười. Khi cải tạo trang trại, đã lắp sẵn hệ thống điều chỉnh nhiệt độ từng phòng. Bố lập tức tắt sưởi. Ngoài trời âm 70 độ. Trong giấc ngủ, bọn họ lạnh dần, rồi chết hết. Đứa trẻ kia, nghe nói cũng chỉ là họ nhặt được trên đường, dùng để lấy lòng trắc ẩn của chúng tôi. Ngày hôm sau, trên mặt đất toàn xác chết. Vài ngày sau, chúng tôi mới dọn dẹp, giành lại căn nhà. Ai nấy đều vui mừng. Ba người chúng tôi, thêm một đứa bé và một chú chó, lại tiếp tục cuộc sống trước kia. Cái lạnh vẫn chưa kết thúc, nhưng chỉ cần có cha mẹ ở bên, cuộc sống vẫn là niềm vui. Tôi tin rồi mặt trời sẽ lại mọc, ngày tận thế chắc chắn sẽ qua đi.